tự và an toàn giao thông trên cả tỉnh. Tin thời sự 16 giờ của báo Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa. Cũng được. Con đường đó ngay trước mắt bạn. Cùng kỳ năm 2020. Thời gian tới thì Ủy ban nhân dân 7 của bảo tàng bạn sẽ cùng chương trình. Con có làm sao không? vô duyên quá, tự nhiên đây. Ăn mừng cùng gia đình và các thành viên trong đội ngũ hỗ trợ. Bà Nguyễn Kim Hồng, Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Long